sợi thì mì tươi thì nó ngon cả. Ăn nó không giống như sợi nóng túi sẵn ấy, người ta luộc sẵn ấy.
Hành tây đồ mùa xuân ngon nhỉ? Ngon nhỉ? Hành tây nó làm cái gì cũng ngon. Yêu.
Thì sáng nay mua không? Cho điều nữa cơ. Đâu rồi? Lạc à? Nhiều ớt đó. Cái ớt này nó cay. Ớt này nó cũng cay. Gần đây mình đa rồi. Trời, sao bánh bao nó có vừng? Hôm nay em nhìn cái loại này em thấy hay quá. Thế sao em hỏi nhân viên này, bạn bảo là cái loại này chưa nướng. Nên mình tự nướng. Ngon thật. Thế ăn kiểu này. Sao thế? Mát à? Ngồi hè ăn này mát nhỉ? Ăn nó nhẹ nhàng. Mà phải gặp nhân no cũng không bị khó chịu. đúng rồi, vì nó rau mà. Nó nhanh toàn rau. tiêu. Mùa này ăn rau ngon nhất đấy. Lâu lắm mình mua được cái húng nó thơm này. Nhở, hôm nay thơm lắm, kiểu nó cũng thơm. Lâu nào cũng thơm luôn. Lúc mà anh nhặt rau này nó thấy thơm lắm rồi.インドのちょっと硬い。 Chút nó cũng味はmày. Cái mùa này ý, cái mùa này là cà tím là ngon lắm, nó ngọt ơi là ngọt. thơm cực. Ngon lắm. Cái lúc mà em bóc cái quả cà ra ấy, đã thấy là mùi nó thơm rồi. Em ăn thử đi. Em ăn thử nhé. Ngon, thơm lắm. Cái món lợn ngon nhá. Lửa ấy. Thì cũng chê được luôn. Ngon nhá. Đầu tiên em tưởng là cái vị hành mỡ ngon. Anh không nói nó bị tỏi đâu. Mà ngon nhở. Nó ngọt ơi là ngọt đấy. Kiểu cà mùa xuân đó. Thơm.